Hello mọi người, mình là Tiến, rất vui được gặp lại mọi người trong channel của mình. Chắc hẳn các bạn đọc cái tiêu đề cũng khá là giật tít đúng không? Tự nhiên làm sao mà có 10 cái ngu được đúng không? Thì trong cái video này thì mình sẽ nói về 10 cái sai lầm mà hồi thời sinh viên của mình á là mình gặp phải, và mình cũng có nhìn nhận thấy được những người khác đang gặp phải. Thì tất nhiên là những cái sai lầm này mình cũng có thể thay đổi được, và tất nhiên là những cái sai lầm này là giống như là những cái trải nghiệm á, những cái bài học mà chúng ta có thể đúc kết ra những cái kinh nghiệm trong cái khoảng thời gian sắp tới của mình trong cái việc đi làm kiến trúc. Thì cái sai lầm đầu tiên mà mình gặp phải á, đó là cái sai lầm vào năm 1 và năm 2 đại học của mình. Đó là sai lầm mà mình tập trung khá là nhiều vào việc vẽ tay ấy các bạn. Có nghĩa là mình dành khá là nhiều thời gian của năm 1 và năm 2 để vẽ tay luôn. Có nghĩa là lúc nào trong đầu mình cũng nghĩ là mình muốn trở thành kiến trúc sư thì mình phải vẽ đẹp, rồi mình phải nhìn nó rất là nhìn rất là nghệ thuật á, kiểu như là ra ngoài rồi đi ký họa này kia, rồi ngồi góc này cầm cái bút chì mình vẽ, xong rồi lấy màu nước mình tô, rồi người đi qua đi lại kiểu như thấy mình kiểu như là một kiến trúc sư tương lai, kiểu như là rất là chăm chỉ. Nhưng mà thực tế cái việc đó thì nó cũng thực sự nó rất là tốn thời gian, và thực sự là nó cũng chỉ là một cái phần rất là nhỏ thôi. Chúng ta không nên đặt nặng cái việc vẽ tay quá là nhiều. Tại vì sao? Tại vì trong cái khoảng thời gian mà từ năm 1 tới năm 2 á, là hầu như những cái môn học của chúng ta là những cái môn theo kiểu như là cơ sở kiến trúc, và những cái môn nó rất là quan trọng. Và thực tế lúc sinh viên á, là mình là một người rất là lười học, gọi là cực kỳ lười học luôn á. Hầu như những cái môn theo kiểu như là chuyên ngành thì mình mới tập trung vào học. Những môn mà theo kiểu thực hành ấy, những cái môn như là những cái môn đồ án này, những cái môn mà kiểu như là mình có thể vẽ tay, mình có thể phát thảo ra những cái ý tưởng, hay là mình sử dụng cái việc vẽ nó nhiều á, thì mình rất là thích mấy cái môn đó. Chứ còn những cái môn lý thuyết thì mình không thích lắm. Và đặc biệt là những cái môn theo kiểu như là Mác Lênin nè, rồi hay là những cái môn theo kiểu như là giải tích 1, giải tích 2, mấy cái môn mà kiểu như là hình họ hình rồi đấy, thì mấy cái môn đó mình không có thích lắm và mình không có tập trung vào đó. Hồi năm 1 á là mình còn đi bộ và mình chưa có xe luôn á, có nghĩa là lúc đó là kiểu như là mình vác ba lô lên, rồi bỏ một cái giá vẽ này, một cái hộp bút này, rồi đem đi ngồi để mà vẽ ký họa. Thì lúc đó là ngày nào cũng thích đi ký họa thôi. Thì lúc đó mà sinh viên kiến trúc mà kiểu như là rất là thích thể hiện á, kiểu như là tao là sinh viên kiến trúc đây, cầm cái giá vẽ này, cầm cái bút vẽ này, cầm bút chì đó, rồi vẽ phát thảo ở ngoài, rồi gọi là vẽ ký họa ấy. Rất may là mình ký họa cũng khá là ổn ấy, thành ra là nhìn cũng khá là chuyên nghiệp đấy. Nhưng mà và cái đó là một cái thứ mà mình nghĩ là một cái sai lầm của mình, đó là dành quá nhiều thời gian để mà vẽ, trong khi đó những cái môn theo kiểu như kiến thức căn bản á, hay là kiến thức cơ sở á, thì mình lại không có tập trung mấy. Thành ra là mình cũng khá là hối hận. Mà rất may là mình bắt đầu nhận thấy được cái việc mà mình đi học mình xì xòa. Thực ra là cũng không may lắm đâu, tại vì năm 1 đại học của mình á, là mình điểm rất là thấp. Mình nhớ không lầm là mình có 2.17 à, mà 2.17 là thuộc dạng trung bình đấy. Kiểu như là lúc mà học cấp 1, cấp 2, cấp 3 đồ mình cũng là học sinh tiên tiến, học sinh giỏi. Tự nhiên đùng một cái lên đại học, với tự nhiên năm 1 đại học, với tự nhiên mình được học sinh trung bình luôn. Đó, cái kỳ đầu tiên, kỳ mà ham chơi nhất của mình, cái kỳ mà mình chỉ tập trung vào vẽ, kỳ mà mình chỉ có ở nhà cúp học liên tục, kiểu như là vì đam mê vẽ mà, hay những cái môn lý thuyết mà mình không thích đó mình không có học, mình không có đi học, và hầu như là nhờ bạn điểm danh dùm, hay là kiểu như là chờ tới giờ thầy cô điểm danh đó mới lên. Xong rồi là cái kỳ 1 của năm 1 á, là cái kỳ mà mình gọi là cái kỳ mà bê bết nhất của mình á, là có 2.17 thôi à. Thì lúc đó mình mới kiểu như là tập trung vào học hành hơn. Mình có kết quả của năm 1 đại học rồi, nhưng mà lúc đó kiểu như là về không dám nói với mẹ. Và năm đó là kiểu như ăn Tết một cách là không có vui luôn á, kiểu như là ăn Tết trong đau khổ á, kiểu thế. Kiểu như là bản thân mình tự trách mình nè, kiểu như là tại sao mà mày lại học dốt như thế, mày để cho năm 1 đại học mà mày có 2.17 mấy. Xong cái về cũng kiểu như tâm sự với chị đó, nói chuyện với chị, tâm sự với chị cũng ngại ngồi kêu là năm 1 mà em thì thôi, thì năm này mình không được thì gỡ lại năm sau. Mà lúc đó mình buồn lắm, kiểu như là cái Tết năm đó là mình không có đi chơi đâu luôn, kiểu như là mình có lên nhà cô xong mình về thôi, mình kiểu như nó khá là buồn ấy. Thì qua cái kỳ 2 năm 1 á, thì mình ở trong mặt trạng thái là tập trung học hơn, kiểu như là mình muốn gỡ lại những cái gì mà mình đã đánh mất ở kỳ 1 năm 1 á, nên là mình tập trung học nhiều hơn và giảm cái thời gian vẽ vời lại. Thì mình bắt đầu tập trung nhiều hơn vào việc học, kể cả những cái môn thì kiểu như là chuyên ngành, hay là những cái môn kiểu lý thuyết. Và tất nhiên là mình vẫn giữ một cái khoảng thời gian nhỏ trong vòng một ngày để mình có thể tập luyện vẽ tay á. Cái vấn đề lớn nhất á, mà mình nghĩ á, là nó nằm ở cái việc là chúng ta phân bổ thời gian nó như thế nào.
mình không nên tập trung quá nhiều thời gian vào việc vẽ. Cái việc vẽ hay những họa tay á, nó chỉ là một cái việc rất là nhỏ, giống như là một cái hành trang của mình, một cái công cụ của mình để mình trở thành một kiến trúc sư thôi. Nên là mình khuyên các bạn á, là đừng nên tập trung quá nhiều thời gian vào việc vẽ tay, tại vì chúng ta sẽ bỏ lỡ khá là nhiều những kiến thức khác. Và thực tế á, những kiến thức cơ sở về kiến trúc á, mới là những kiến thức rất là quan trọng để cho cái hành trình mà trở thành kiến trúc sư sau này của chúng ta. Thành ra là cái sai lầm thứ hai mà mọi người hay gặp phải trong cái việc mà học kiến trúc á, là không tập trung vào những cái môn cơ sở. Vì là những cái môn cơ sở á, là những cái môn lý thuyết rất là trừu tượng và khá là khó hiểu ấy. Tại vì cái ngành kiến trúc á, là bản chất của nó là một cái ngành khá là trừu tượng rồi, kiểu như là nó vừa kết hợp về kỹ thuật này và vừa kết hợp về nghệ thuật. Thì hai cái đó là hai cái thứ mà một cái thì nó có thể gọi là khá là khó và chuyên sâu về kỹ thuật, một cái thì nó là một cái nghệ thuật mà nó khá là trừu tượng ấy, và hai cái nó kẹp lại với nhau thì nó càng khó nữa. Thành ra là những cái môn kiến trúc cơ sở á, là những cái môn đối với mình á, là cực kỳ quan trọng luôn. Và nếu mình bỏ lỡ cái lượng kiến thức này á, thì trong những cái năm tiếp theo của chặng đường sinh viên của mình á, thì nó cực kỳ khó khăn luôn. Tại vì chúng ta không biết cơ sở để bắt đầu thiết kế chi tiết, gọi là không có cơ sở thì làm sao mà có nâng cao á, thì làm sao mà chúng ta có thể hiểu được nguyên lý và thiết kế tốt được. Thì mình có một lời khuyên á, thì đối với những các bạn đang học năm 1, năm 2 á, thì hãy tập trung vào những cái môn thiết kế cơ sở, tại vì những cái môn này rất là quan trọng luôn. Mà nếu các bạn không hiểu rõ thì các bạn sẽ không có thể có một kiến thức đủ để mà thiết kế được. Và nếu bạn đã trải qua cái môn học này á, thì làm ơn please quay lại và chúng ta xem lại cái giáo trình này, đọc lại và học lại cái môn này. Và tất nhiên nếu mà các bạn đang ở trong cái ghế nhà trường á, đang là sinh viên á, thì mình nghĩ là các bạn có thể đem những cái phần mà mình không hiểu á, đi lại hỏi lại thầy của mình để chúng ta có nắm được một kiến thức gọi là cơ sở trong cái việc thiết kế kiến trúc. Cái việc tiếp theo mà mình nghĩ là ai cũng gặp phải, đó là học phần mềm. Có người á, thì khuyên chúng ta, có nghĩa là những anh chị năm trên của mình á, là khuyên chúng ta là học phần mềm sớm, và cũng có một nhóm người á, sẽ khuyên chúng ta là học phần mềm trẻ thôi, kiểu như là trong thời gian này thì em hãy vẽ tay và phát họa tay đi, xong rồi học phần mềm trẻ cũng được. Có nghĩa là tới cái đồ án theo kiểu như là đồ án vẽ máy á, thì học phần mềm cũng được, không có trẻ đâu. Thì có hai luồng ý kiến đó, và thường á, thì sẽ có hai nhóm, nói đúng hơn là sẽ có 3 nhóm. Nhóm đầu tiên á, là cái nhóm kiểu như là học phần mềm rất sớm, và cái tư duy của việc học phần mềm rất sớm á, là các bạn dành quá nhiều thời gian vào việc học phần mềm, và thành ra lại bị một cái á, là chúng ta lại giảm cái thời gian mà chúng ta vẽ tay lại. Và hầu như những các bạn mà học phần mềm sớm á, thường thôi nha, đó là vẽ tay cực kỳ xấu. Mà vẽ tay cực kỳ xấu á, thì sao? Thì phát thảo rất là khó, kiểu như là phát thảo ý tưởng hay là lên concept mà có thể giao tiếp với mọi người theo cái ngôn ngữ là ngôn ngữ theo cái hình ảnh mà bằng cách mà mình phát thảo tay á, cực kỳ khó luôn. Đó là cái điểm mà mình không khuyến khích các bạn học phần mềm sớm. Và nếu các bạn mà học phần mềm sớm á, thì hãy đồng hành cái việc học phần mềm sớm đó với việc tập luyện vẽ tay, làm sao để mà mình có thể phát thảo cái ý của mình ra và mọi người có thể nhìn vào đó và hiểu được cái ý của mình. Cái dạng thứ hai mà mình nghĩ là khá là nhiều bạn gặp phải, đó là những cái bạn mà sợ máy tính. Mình dùng từ hơi quá, kiểu như là các bạn đó là hồi nhỏ lớn là tiếp xúc với máy tính ít quá và rất là lười, và sợ mình học phần mềm sớm, và cái nỗi sợ đó nó lớn lắm. Kiểu như là sợ mình bị các bạn bè nhìn thấy mình vẽ máy mà chậm, hay là mình không biết bật cái nút nguồn của máy tính lên như thế nào luôn á. Vì cái nỗi sợ đó mà làm cho các bạn học phần mềm rất là trễ cực kỳ luôn á. Thường thì sinh viên kiến trúc á, là bắt đầu từ kỳ 1 năm 3 hoặc là kỳ 2 năm 3 á, là bắt đầu vẽ những cái đồ án vẽ máy. Thì các bạn đó thì kiểu như là tới cái kỳ mà đồ án mà mình vẽ máy luôn á, thì mới bắt đầu học vẽ máy. Thì lúc đó mình gọi là chậm quá rồi. Thì những cái đồ án nó rất là khó với các bạn, kiểu như là mình vừa học phần mềm chậm rồi mà mình lại kiểu như là chờ đến nước tới chân mới nhảy luôn á. Thành ra là những cái đồ án đầu tiên của những bạn đó nó rất là bay bát luôn á, kiểu như là mình nói thực sự thì dùng mình gọi là cực kỳ tệ luôn. Đối với những các bạn mà biết bản thân mình không tốt về máy tính á, thì hãy học sớm hơn để mình có thể có một cái năng lực về vẽ máy nó tốt, để tới cái mùa đồ án về vẽ máy á, thì chúng ta có thể hoàn thành bài tốt được. Thì đó là cái lời khuyên của mình. Rồi tiếp đến là cái nhóm thứ ba. Cái nhóm này là cái nhóm thì kiểu như là học phần mềm đúng lúc ấy, là mình thực sự gọi là mình là người học phần mềm đúng lúc này. Mình cảm thấy là như vậy, tại vì là cái lúc mà mình vẽ tay gọi là khá là ok rồi đó, thì mình bắt đầu mình đi học vẽ máy. Và đó là kỳ 1 năm 2 của mình, thì mình bắt đầu học phần mềm đầu tiên của mình đó là Revit. Mình không có bắt đầu vẽ SketchUp hay 3D Max nào, mình tập trung vào Revit ngay năm 2 luôn. Thì rất là may là mình đã chọn đúng khoảng thời gian mà để học vẽ máy. Thì khi mà mình vừa học vẽ máy xong
thì bắt đầu làm đồ án vẽ máy á, hay là cả cái đồ án vẽ tay nữa, là mình có thể sử dụng phần mềm để mà mình có thể làm đồ án nó nhanh hơn được rồi. Thì mình nghĩ là các bạn nên chọn cái khoảng thời gian mà học vẽ máy nó đúng, nó phù hợp với bản thân mình, chứ không phải là thấy bạn bè bạn bè thấy bạn bè đi học là mình đi học đâu. Không phải. Đừng có để cái việc học vẽ máy nó sớm quá, và cũng đừng có để cái việc vẽ máy của mình nó học nó trễ quá nha. Rồi tiếp theo một cái vấn đề mà cực kỳ nhiều sinh viên kiến trúc gặp phải luôn, đó là lười đọc sách. Tất nhiên là ngày xưa mình cũng lười đọc sách lắm. Năm 1, năm 2 mình có đọc 1-2 cuốn sách kiểu như tư duy và kỹ năng rồi. Còn sách trên trường thì mình có xem qua, kiểu như là trước khi đi học mình mới xem qua thôi, gọi là cực kỳ ít đọc sách. Và mình nghĩ là cái việc này là cái việc mà chúng ta nên cải thiện nó. Có nghĩa là hãy tập trung vào một kỳ thì chúng ta cũng ít nhất chúng ta cũng phải đọc hết những cuốn giáo trình trên trường chứ, đúng không? Tại vì nếu mà mình không có mua sách ở ngoài mình đọc thì tất nhiên là cái việc mà kiến thức chuyên môn chuyên ngành của mình á, thì hầu như nó ở trong cái cuốn giáo trình mà cái môn học của mình trên trường á, thì mình khuyên các bạn hãy đọc nó. Tại vì chính bản thân mình nè, mình đã ra trường được 2 năm rồi, và mình cực kỳ biết ơn cái khoảng thời gian mà mình học trên trường luôn á. Mình là lười học, mình cực kỳ lười học, nhưng mà giáo trình mình lại xem. Có nghĩa là mình lướt qua giáo trình, mình đọc giáo trình và mình xem hết cái tài liệu, kiểu như là thầy cô cho bao nhiêu cuốn sách là mình xem hết bấy nhiêu cuốn sách. Và nhờ thế là khi mình ra trường á, mình bắt đầu mình gặp những cái vấn đề của ngành nghề của mình á, thì bắt đầu mình nhớ lại tổ chức thi công là như thế nào, rồi san lấp mặt bằng là như thế nào, hay là những cái kiến thức lý thuyết của mình về phần bố cục tạo hình. Thì toàn bộ những cái đó nó ùa về, kiểu như là lúc đó thì mình xem, mình đọc và mình ghi nhớ, nhưng mà mình không biết ứng dụng nó như thế nào cả. Và bắt đầu khi mà mình đi làm á, thì nhờ cái việc mà mình nhớ những kiến thức đó mà mình có thể ứng dụng vào trong cái việc thiết kế của mình, cực kỳ hiệu quả luôn đó các bạn. Nên là mình khuyên các bạn hãy đọc sách. 1-2 tháng gì đó chúng ta sẽ đọc một cuốn sách thôi, nghĩa là một cuốn sách về kiến trúc này, hay là những cuốn sách về tư duy, hay là những cái cuốn sách về kỹ năng cũng được. Có nghĩa là hãy tập trung vào việc đọc sách, vì sách là kiểu như là một cái nguồn tri thức của nhân loại luôn á. Thì toàn bộ những cái tri thức của đời trước á, nó được đúc kết vào trong sách. Và theo mình thì hãy đọc sách. Như mình ra trường rồi, mình ra trường cũng được 2 năm rồi, và trong quá trình mà học đại học cũng như là ra trường thì mình cũng có đọc sách. Và hiện tại á, là bản thân mình đang duy trì cái việc đó là đọc một cuốn sách trong vòng 1 tháng. Thì trung bình 1 năm là mình sẽ đọc được 12 cuốn đó. Thì hiện tại đối với bản thân mình á, thì mình rất là tiếc tại sao mà trong cái thời gian sinh viên của mình là mình không đọc sách nhiều hơn. Thì mình khuyên các bạn như vậy. Còn đối với những bạn mà kiểu như là không thích đọc sách á, thì chúng ta có thể nghe sách nè, nghe sách nói á. Hoặc là nếu các bạn cực kỳ ghét đọc sách hay là nghe sách luôn á, vừa lười đọc sách nè, vừa không muốn nghe sách luôn á, thì please làm ơn giúp mình một điều thôi, đó là hãy đọc những cuốn giáo trình của thầy cô dạy trên trường á. Tại vì đó là kiến thức cơ sở, đó là phần lý thuyết. Và tất nhiên sau này khi các bạn làm nghề á, thì những cái kiến thức đó nó ứng dụng cực kỳ nhiều và cực kỳ sâu luôn á. Nghĩa là nào vật lý kiến trúc, nào là kiến trúc bền vững, nào là những cái môn theo kiểu âm quang học, hay là cơ kết cấu, hay là hình họ hình, tất cả những cái môn đó là mình đều dùng luôn. Đối với bản thân mình á, mình đều dùng hết. Thì mình khuyên các bạn hãy đọc những cái cuốn giáo trình đó. Rồi ok, chúng ta đến với cái sai lầm thứ 5. Cái sai lầm thứ 5 là cái sai lầm mà nhiều người gặp phải cực kỳ luôn. Trong một cái lớp học thì chắc là hơn 50% những bạn không làm việc này. Đó là sai lầm về việc không đi học việc. Lúc mà mình bắt đầu đi học việc thì kiểu như học việc không lương á, bản thân mình gọi là trải đời sớm. Mình từ năm 1 mình đã đi làm kiếm tiền rồi. Thành ra là cái việc mà học việc mình cực kỳ quan trọng nó luôn á. Thành ra là lúc mà mình bắt đầu đi học việc thì kiểu là làm không lương á, rất là nhiều bạn hỏi tại sao mày đi làm không lương. Kiểu như mày đi làm mà mày đi làm không lương thì mày đi làm gì, mày đi học việc làm gì, tự nhiên không bán sức lao động, tự nhiên bị bóc lột cái này cái kia. Nhưng mà cái khoảng thời gian đó là những cái khoảng thời gian mà thực sự rất là quan trọng đối với mình. Có nghĩa là những cái kiến thức của nhà trường á, nó chỉ ở mức gọi là cơ sở, và thực sự nó rất là cơ sở luôn á. Và mình rất là quý trọng cái lượng kiến thức này, vì nó là một cái nền móng rất là vững chắc để mà mình có thể phát triển nó lên. Còn đối với cái việc học việc á, là chúng ta sẽ cọ sát với những cái môi trường theo kiểu như là những cái môi trường thực tế nhiều hơn, và học hỏi được từ những người đi trước nữa. Có nghĩa là trong cái môi trường học việc của mình á, là có những anh chị đã hành nghề lâu năm rồi, đã có những người mà làm việc lâu năm rồi, người ta sẽ chỉ bảo mình rất là nhiệt tình luôn. Thì khi đó là chúng ta vừa ra trường á, chúng ta có thể làm việc rất là dễ dàng được. Cái việc học việc á, mà nếu mà mình làm tốt ở một công ty nào đó thì đôi khi cái công ty đó sẽ là cái công ty mà mình làm việc sau này luôn. Và chúng ta khi mà ra trường á, chúng ta không cần đi xin việc nữa. Mình bắt đầu học việc hồi năm 4 đại học, và sau khi ra trường á, là mình gọi là làm việc chính thức luôn. Thì đối với mình á, cái lợi ích của việc kiến thức mà mình học được từ những anh chị, từ những cái trải nghiệm của mình khi mà mình học việc á,
nó gọi là cực kỳ nhiều luôn á. Thành ra là mình sẽ không đánh đổi cái việc là vì không có tiền nên mình không đi học Việt đâu, và mình thực sự biết ơn về những cái thời gian mà mình gọi là trải nghiệm trong cái quá trình học Việt của mình luôn á. Tại vì đối với mình là khoảng thời gian học Việt là khoảng thời gian tăng năng lực cực kỳ kinh khủng. Rồi tiếp tục là cái sai lầm thứ 6. Sai lầm này thì hầu như hết toàn bộ sinh viên kiến trúc đều bị, đó là chia sẻ cho riêng mình. Thì mình thấy gọi là cực nhiều các bạn kiểu như là mình biết nhưng mà mình giấu, mình không có chia sẻ cho bạn bè, mình không có chia sẻ cho những người mà chưa biết, hay là kiểu như là mình tìm ra được một cái gì hay á, mình giấu đi, mình cắt đi, mình chia sẻ cho bản thân mình thôi, mình không có chia sẻ cho những người khác. Thì chính cái việc này á, nó làm cho những cái sinh viên kiến trúc bị gọi là bị bó hẹp về kiến thức lại. Nó không gọi là chúng ta không có tắm ở trên kiến thức được. Tắm đối với mình đó là kiểu như là kiến thức là nằm ở tràn lan đại hải á, kiểu như là ở đâu mình có thể lượm được kiến thức á. Cái việc này mình thấy cực kỳ nhiều luôn á. Thì hầu như những các bạn mà biết một cái gì đó hay thì chia sẻ về cái tường mình là chia sẻ theo kiểu như riêng tư. Gọi là tại sao nhỉ? Tại sao mình phải thế nhỉ? Tại sao mình lại đi chia sẻ theo kiểu riêng tư? Mình sợ người ta biết mình không biết cái đó hay sao? Đây là mình thấy kỳ cục lắm. Kiểu như là tại sao mình không chia sẻ cái kiến thức đó tới những người bạn của mình mà mình lại cắt giấu nó. Chính cái việc mà chúng ta không chia sẻ kiến thức của mình cho các bạn, hay là chia sẻ cái nguồn kiến thức mà mình biết á cho bạn bè mình á, thì chính cái việc đó nó làm cho cái việc mà kiến thức của chúng ta không bị ảnh hưởng. Ai cũng không chia sẻ kiến thức thì làm sao có kiến thức để mà học đây, đúng không? Nên là chúng ta hãy mở rộng hơn, và chúng ta kiểu như là chúng ta hãy chia sẻ những kiến thức mình biết cho bạn bè mình. Thì chính cái việc đó thì giúp chúng ta sẽ có một cái môi trường theo kiểu như là working space tốt hơn, gọi là networking ấy. Có nghĩa là chúng ta kết nối những kiến thức của mình, kết nối những cái giá trị của mình, kết nối những cái kho tri thức của mình với nhau, và chúng ta sẽ có một cái lượng kiến thức rất là lớn. Mình có thể có một cái môi trường học rất là chuyên sâu, rất là kiểu như là muốn cái gì thì có cái đấy. Thì đối với mình á, thì trong thời sinh viên của mình là mình có một cái team của mình là 10 người lận, thì cùng nhau học tập, cùng nhau chia sẻ kiến thức với nhau. Thành ra là mình gọi là rất là tự hào về cái team đó luôn á. Thì nếu các bạn đang có một cái team hoặc là quan tâm tới việc học nhóm, làm việc nhóm ở trong cái môi trường sinh viên kiến trúc của mình á, thì mình chắc là mình sẽ làm một cái vlog riêng nói về những cái liên quan tới hoạt động nhóm như thế nào nè, làm việc nhóm như thế nào, tương tác như thế nào ở trong một cái đội nhóm, để mà cùng nhau hỗ trợ học hành ở trong cái thời sinh viên nhé. Chúng ta đến với cái sai lầm thứ 7 nha, là cái sai lầm theo kiểu như là ít trải nghiệm. Gọi là chúng ta ở nhà nhiều quá, chúng ta không có đi nhiều, chúng ta không có nhìn ngắm nhiều. Tại vì cái ngành nghề kiến trúc của mình á, nó có một cái đặc thù, và tất nhiên là những ngành khác cũng thế thôi. Đặc thù ở đây á là nó phải có tính thực tế, có tính trải nghiệm, có những cái bài học từ trải nghiệm. Thì chúng ta đến với một con phố nào đó hay là một cái thành phố nào đó, và chúng ta trải nghiệm theo hướng là chúng ta sẽ đưa cái góc nhìn kiến trúc của mình vào trong cái việc trải nghiệm của mình. Giống như là chúng ta tới một cái chùa nè, hay là một công trình mới xây dựng nè, thì chúng ta hãy chụp hình cái công trình đó và suy nghĩ, xem xét, nêu ra những cái quan điểm của mình về công trình đó. Thì đó chính là cái việc mà trải nghiệm. Mình sẽ hình dung cái công trình đó thi công như thế nào, thì mình sẽ xem cái công trình đó coi thử là công trình đó phân bố mặt bằng hay là không gian nó như thế nào, có phù hợp không, hay là nó có những gì chưa được. Thì đó là những cái trải nghiệm mà theo kiểu du lịch. Còn một cái loại trải nghiệm nữa, đó là trải nghiệm theo kiểu là đi thực tế thi công. Chúng ta đến với những công trình mà đang xây dựng đó, chúng ta hãy xem cái cách họ thi công như thế nào. Và tất nhiên chúng ta sẽ không tới đó và kiểu như là đóng lều đóng trại và ngồi đó trực canh chờ đâu, mà chúng ta sẽ đi theo kiểu như là một vài ngày, kiểu như là một tuần chúng ta tới lại xem cái công trình nó xây dựng tới đâu, hay là 2-3 ngày chúng ta đi ngang qua chúng ta xem cái công trình nó xây như thế nào thôi, kiểu thế. Ngày xưa mình hay đi bộ đi học, và có những công trình mà nó đang xây dựng ở trên cái tuyến đường của mình á, thì ngày nào mình cũng đi qua mình xem, mình coi thử là cái ông thợ ông sẽ đóng cốt pha như thế nào, ông sẽ dựng cái cốt pha như thế nào, khi nào thì ông gỡ cái cốt pha ra rồi ông sẽ xây tường như thế nào. Đôi khi mình đi ngang và mình thấy có một cái nhà mà đang xây xong rồi, gọi là xây phần thô xong rồi, nhưng mà không tưới nước cho tường hoặc là tưới nước cho bê tông. Cái công trình nó sẽ chắc chắn bị thấm sau này luôn á, kiểu như là những cái bê tông hoặc là những cái xi măng á nó không được thủy hóa. Thì những cái trải nghiệm như thế á sẽ giúp cho các bạn có những cái hình dung rất là rõ ràng về thực tế của cái công trình hay là của cái việc thiết kế của mình sau khi ra thực tế nó sẽ như thế nào. Ok, chúng ta đến với cái sai lầm thứ 8 nhé. Cái sai lầm này là cực kỳ dở luôn á, gọi là cực kỳ mà mình nghĩ là mình không nên ở trong cái trạng thái này. Đó là cái trạng thái tự mãn. Có nghĩa là rất là nhiều sinh viên theo kiểu như là làm một cái đồ án điểm cao và tự mãn với kết quả đó. Tự tin là khác nha, mình cực kỳ khuyến khích các bạn tự tin, nhưng mà tự mãn thì không. Có nghĩa là chúng ta đang làm đồ án hay là đang đi học trên trường, có những cái điểm số cao,
hay là chính cái thời sinh viên chúng ta tạo ra được một số công trình tiêu biểu của mình sẽ có những công trình mà mình gọi là mình tự thiết kế và mình thi công ra ở trong khoảng thời gian là sinh viên á, thì mình không nên tự mãn. Tại vì là cái việc tự mãn á, nó sẽ giết chết những cái mối quan hệ cũng như là giết chết cái tư duy của mình. Giết chết mối quan hệ là sao? Tại vì có rất là nhiều người xung quanh chúng ta, và khi mà chúng ta tự mãn á, cái nguồn năng lượng tự mãn của mình nó bộc phát và nó làm cho bản thân những người mà xung quanh chúng ta cảm thấy mình không được coi trọng, và là những người bạn đó sẽ rời xa chúng ta chính vì cái tự mãn của mình, và nó sẽ làm cho chúng ta bị giới hạn kiến thức. Giới hạn kiến thức là như thế nào? Vì chúng ta tự mãn với những cái thành quả chúng ta tạo ra và chúng ta không có thay đổi, không có một cái thái độ theo kiểu như là tìm hiểu và học hỏi thêm nữa, thì khi đó cái độ tự mãn của mình càng cao á, thì cái độ chấp của mình với những kiến thức hay là những cái vấn đề ở ngoài kia nó càng nhiều. Và chính cái việc đó nó làm cho chúng ta bị rơi vào một cái hố gọi là cái hố mà cảm thấy bản thân mình tốt rồi á, và mình không cần thiết phải thay đổi thêm á, hoặc là thay đổi thì thay đổi một chút ít thôi á. Thì chính cái việc đó nó làm cho cái giá trị của bản thân của mình nó bắt đầu dần dần đứng lại ở một mức nào đó thôi. Thì đối với bản thân mình hiện tại á, là mình thấy bản thân mình á là vẫn chưa là gì đâu, kiểu như là mình thấy bản thân mình còn khá là nhiều cái việc mà mình chưa giỏi, khá là nhiều cái kiến thức mà mình cần phải học. Thì chính cái việc mà mình đang thấy bản thân mình còn thiếu thốn á, còn thiếu cái này thiếu kia, còn phải học nhiều á, thì chính cái đó nó mới giúp chúng ta gọi là tập trung vào việc học, tập trung vào việc làm tốt hơn mỗi ngày được ha. Thì đó là cái sai lầm thứ 8, và mình cực kỳ khuyến khích các bạn không nên va vào cái trạng thái này, đó là cái trạng thái tự mãn. Cái sai lầm thứ 9 đó là cái sai lầm theo kiểu là sợ người khác biết mình ngu. Trời ơi, kiểu như là cái này là cũng gặp rất là nhiều luôn á, kiểu như là mình không biết cái đó mà mình không dám hỏi, kiểu như là mình thấy thằng bạn mình giỏi cái đó mà mình không dám hỏi nó thì nó dạy mình sợ nó biết mình ngu hơn nó, kiểu như là mình sợ mình bị quê á, nên kiểu như là mình không có dám hỏi. Và mỗi cái chuyện gì đó, mỗi cái vấn đề nào đó thì ai nói gì cái tự nhiên mình đúng là cái đó tao cũng biết đâu. Thì chính cái việc đó nó làm cho chúng ta luôn luôn ở một cái trạng thái là trạng thái không chia sẻ, không tiếp nhận thông tin á. Thành ra là chúng ta sẽ khó lòng mà vượt qua được một cái gọi là nỗi sợ. Và theo mình thì những gì mình không biết thì mình nên nói thật và mình không biết, và mình đi học hỏi một ai đó. Thì đối với những gì mà mình biết thì mình cũng nên chia sẻ những cái đó cho những người mà chưa biết. Thì như thế thì chúng ta sẽ có một cái môi trường theo kiểu như là win-win luôn á. Có nghĩa là mình biết cái này, mình bày cho bạn, bạn biết cái này, bạn bày cho mình. Thì chính cái việc đó là giúp chúng ta cùng nhau phát triển, chứ không nên giấu cái ngu của mình. Mình ngu một xíu thôi, mình ngu ngay cái lúc đó thôi, chứ mình không ngu lâu dài. Đó là cái điều thứ 9. Rồi, chúng ta đã đến với cái điều cuối cùng rồi, đó là không có người dẫn dắt, hoặc là có người dẫn dắt nhưng mà chọn sai người. Thì cái việc mà chọn một người gọi là dẫn dắt mình á, gọi là một người sư phụ của mình á, thì cực kỳ khó. Trong cái khoảng thời gian sinh viên của mình á, thì mình cũng có khá gọi là những đàn anh, đàn chị, cũng tầm khoảng hơn chục người á, và những người đó là những người dẫn dắt mình trong một khoảng thời gian nào đó. Và thực sự thì mình rất là biết ơn những người đó, biết ơn về những cái việc mà họ đã giúp đỡ mình trong khoảng thời gian đó. Và thực tế thì là mỗi chặng đường của mình á, thì mỗi người dẫn dắt một cách khác nhau. Cho đến bây giờ á, thì mình nhìn nhận lại á, thì mình luôn luôn bị giới hạn bởi người dẫn dắt. Có nghĩa là đối với một số người theo kiểu như là vừa vào trường rất là thích những anh chị mà kiểu diễn họa đẹp, và cứ theo những anh chị diễn họa đẹp đó là chọn cái người đó là người dẫn dắt của mình, xong rồi là cứ thế mà diễn họa thôi, và cứ diễn họa miết thế. Và thực tế thì khi mà ra trường rồi là cũng không có hành nghề kiến trúc được, tại vì chính cái người dẫn dắt đó gieo cái tư duy theo kiểu như là mày phải vẽ đẹp, mày phải diễn họa đẹp. Thành thế là chính cái bạn mà được dẫn dắt á, bạn sẽ suy nghĩ sai lệch về cái việc mà thiết kế kiến trúc. Đó là một cái ví dụ. Nếu mà mình không có người dẫn dắt á, thì mình sẽ đi trên một cái con đường mà kiểu như là mình phải tự mò mẫm, tự tìm hiểu. Có nghĩa là cái điểm đến của mình là trở thành một cái người A, nhưng mà trong cái việc mà mình lần mò tìm hiểu á, thì mình lại đi trên một cái đường mà trở thành một con người B mất. Thành ra là chính cái việc đó làm cho cái bản thân mình gọi là đi chậm và phải lần mò. Thì theo mình, trong cái cuộc đời sinh viên kiến trúc, hoặc là một cái cuộc đời của bản thân mình ở ngoài đời luôn á, nghĩa là ai trên đời này cũng cần có một người dẫn dắt, cần có một cái người sư phụ trong một cuộc đời của mình. Cái người sư phụ đó là những người mà đồng hành cùng mình nè, cùng mình giải quyết những cái vấn đề của bản thân mình, hay là sẽ
tư vấn cho mình trong những cái trường hợp mà mình không biết lựa chọn, gọi là làm rõ ý hơn để mình có một cái lựa chọn nó cụ thể hơn. Thì đó là cái vai trò của người sư phụ hay là người theo kiểu như là người dẫn dắt. Còn nếu bạn đã có rồi thì mình nói cái này thì nó hơi kiểu như hơi quá đáng một tí, đó là hãy xem xét lại cái người dẫn dắt của mình đó nó có phù hợp với bản thân mình không. Có nghĩa là cái mục tiêu của người dẫn dắt của mình đó là đến với cái B, và luôn luôn nghĩ là mình dẫn dắt cái thằng này thì mình với nó đi tới cái B, nhưng mà bản thân mình lại không thích cái B thì sao, bản thân mình thích cái A hay là một cái C cái D nào đó, và chính cái người dẫn dắt đó người ta sẽ bị một cái giới hạn, gọi là giới hạn theo kiểu là vì họ có năng lực B, thành ra họ chỉ có dẫn bạn đến cái điểm B thôi, chứ còn những cái điểm khác mà bạn mong muốn là họ không dẫn dắt được. Thì chính cái việc đó là chúng ta cũng nên xem lại cái người dẫn dắt của mình ha. Và nếu mà mình thấy người đồng hành của mình ở hiện tại nó vẫn chưa phù hợp thì mình có thể nói chuyện với người đó, hoặc là mình có thể tâm sự về cái việc mà mình muốn, và chúng ta có thể tìm thêm một số cái sư phụ nữa, có nghĩa là tìm thêm một số cái người dẫn dắt của mình nữa để mình đi đến cái điểm đến của mình mong muốn. Thì đó là lời khuyên cuối cùng của mình, đó là hãy tìm một người dẫn dắt, và nhớ rằng hãy chọn cái người dẫn dắt mà dẫn dắt bạn đến được với cái điểm đến của bạn mong muốn. Và mình hy vọng rằng những bạn đang xem video này của mình sẽ có một chút động lực để bắt đầu thay đổi những cái thói quen mà sai lầm của mình, để bắt đầu trở thành một cái phiên bản tốt nhất của mình trong cái lĩnh vực kiến trúc này. Và mình nghĩ cái video của mình nên kết thúc tại đây, tại vì nó dài quá rồi. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới. Nhớ subscribe và like video nhé, nếu hay thì like nhé. Tạm biệt. Mình sẽ bày các bạn uống nước mà không có miệng, nó không đậm chạm vào cái này nha, nghĩa rất là sạch sẽ. Bạn để ngón cái như thế này đó, xong rồi bạn để cái môi của mình lên đây này và hạ miệng ra và đổ nước vào, như là chúng ta dùng cái miệng chúng ta đang đổ nước vậy đó, nhưng mà chúng ta sẽ không có tiếp xúc cái môi vào trong này, và cái chai nước của mình luôn luôn sạch.